Báo cáo điều tra mới nhất của Liên Hiệp Quốc đánh giá Mỹ, Anh và Pháp có thể dính líu tới tội ác chiến tranh ở Yemen khi trang bị vũ khí cũng như cung cấp thông tin tình báo và hỗ trợ hậu cần cho Liên quân quốc tế do Ả Rập Xê Út dẫn đầu. Các nhà điều tra đã phát hiện nhiều tội ác mà cả phía Liên quân lẫn phiến quân Houthi có thể đã vi phạm, cũng như đề cập tới vai trò của các nước phương Tây là bên hậu thuẫn chủ chốt cho các nước Ả Rập và vai trò của Iran trong việc hỗ trợ cho lực lượng Houthi. Báo cáo cũng cáo buộc Liên quân Ả Rập tàn sát nhiều dân thường trong các cuộc không kích và cố tình cản trở họ tiếp cận nguồn tiếp tế lương thực trong khi phải đối mặt với nạn đói. Đối với nhóm Houthi, Liên Hiệp Quốc cho rằng lực lượng đang kiểm soát những thành phố bị pháo kích đã sử dụng binh lính là trẻ em trong cuộc xung đột.